Thị trường chứng khoán có thể sẽ khởi sắc trong tuần tới nhờ đón nhận loạt thông tin tích cực trong kỳ nghỉ lễ kéo dài. Đây được kỳ vọng là động lực chính giúp chỉ số duy trì đà hồi phục trong ngắn hạn. Tâm lý nhà đầu tư đang dần được giải tỏa. Điều này sẽ tạo điều kiện thuận lợi để dòng tiền quay trở lại thị trường, đồng thời lan tỏa sự tích cực trên diện rộng. Trong bối cảnh chưa có thêm diễn biến mới từ cuộc chiến thương mại, nhiều khả năng thị trường sẽ tiếp tục tăng nhẹ trong thời gian tới. Tuy nhiên, kết quả từ các cuộc đàm phán vẫn còn bỏ ngỏ, do đó nhà đầu tư cần cẩn trọng và chấp nhận một mức độ rủi ro nhất định nếu chiến tranh thương mại chuyển hướng tiêu cực. Về chiến lược đầu tư, nên ưu tiên các nhóm ngành chủ chốt như ngân hàng, chứng khoán, bán lẻ, đầu tư công và điện. Nhà đầu tư được khuyến nghị chỉ nên giải ngân khi cổ phiếu điều chỉnh, tránh tâm lý FOMO và mua đuổi. Danh mục cổ phiếu đáng chú ý trong tuần tới: MAVS, ES, NFE, PC1.